Rồi, xin chào tất cả các anh chị và các bạn. Hôm nay thì Tuấn Anh đã quay lại với kỹ thuật cầu lông. Hôm nay mình có mời bạn Hòa sẽ hướng dẫn cho chúng ta về kỹ thuật đánh đôi. Tức là Hòa, em cũng chơi về đánh đôi nhiều đúng không? Dạ, đúng. Mình cũng đạt được nhiều cái giải phong trào. Thì bây giờ là hôm nay cái kỹ thuật mà Hòa muốn giới thiệu cho các bạn đó là cái kỹ thuật về Mình sẽ giới thiệu sơ về những cách thức di chuyển và vị trí khi mình đánh để mình tạo ra những cú đánh nó hiệu quả nhất khi mà mình đánh đôi. Thường thường thì chúng ta đánh đơn là chủ yếu, nên khi vào đánh đôi mình sẽ cái phối hợp mình sẽ không có nhuyễn. Nên này mình sẽ chia sẻ những cái mình trải qua rồi thì mình muốn cho những bạn mà mới chơi hay những bạn chơi lâu rồi có một cái phương pháp, một cái cách đánh nó hiệu quả hơn xíu. Tức là chúng ta sẽ tập về cái tư duy nhiều hơn, chứ không nói về lý thuyết nhiều, đúng không? Cái đó là các bạn có thể coi trên mạng, hoặc là các bạn tới học thầy thì sẽ chỉ cho các bạn về cái vấn đề là lý thuyết. Còn thực tế là chúng ta phải có tư duy, chúng ta quýnh cầu nó sẽ hiệu quả hơn. Thì cũng xin giới thiệu thêm là bạn Hòa hiện nay đang là huấn luyện viên của bên giày các khu vực ở bên quận 2 và Thủ Đức. Thì anh em nào mà cảm thấy bạn Hòa dạy rất là hay thì các bạn có thể đến gặp để chúng ta học hỏi thêm. Rồi bây giờ chúng ta hãy vào cái vấn đề là chúng ta sẽ cầm động tác như thế nào trước, đúng không? Mình sẽ nói một cách chung chung đơn giản. Ok. Thì mình xin giới thiệu một xíu về cách cầm vợt. Giữa điểm khác nhau giữa đánh đôi và đánh đơn đó là cái cách cầm vợt của người đánh đôi nó sẽ sử dụng tốc độ là chủ yếu, và cách xoay sở trong phạm vi hẹp nó nhanh. Thế nên chính vì vậy mình cầm vợt nó cũng ảnh hưởng tới cái hiệu quả của cách đánh. Rồi, thường thường các bạn đánh đôi thì đứng phía sau thì chúng ta sẽ sử dụng cầm vợt như thế này để smart nó tốt nhất và lực nó mạnh nhất đây. Và khi mà mình đánh mình cảm giác mình muốn tốc độ cao hơn thì mình sẽ chuyển như thế này, mình sẽ cầm vợt như thế này, nó hơi lệch về phía bên thành bên trái của cái vợt để khi mình ra cái lực cổ tay mình nó sẽ ra là lực thẳng và tốc độ nó cao hơn. Cầm chết xuống tí xíu. Đúng rồi. Và các bạn nhớ lưu ý đây, có một số điểm nó hơi sai. Các bạn khi mà các bạn quan sát đó là mình cầm vật cái ngón này nó tạo ra được một cái kẽ hở như thế này. Đây là mình sẽ làm cho mình mà nhanh mỏi tay, và cái cầu nó hay bị cụp xuống, nó dễ mắc lưới, nó hay hở như thế này. Chúng ta cố gắng thả lỏng ra và để cho ngón tay nó dài như thế này, mình thủ không có kẽ hở. Nó hơi nghiêng về bên trái một xíu để khi chúng ta ra tay như thế này, mặt vợt nó sẽ liếp xuống và cái cầu sẽ đi nó nhanh hơn. Nhiều bạn thì hay chọn lối đánh này, hay cách đánh cầm thẳng như thế này thì cầu nó sẽ ra mặt vợt nó vuông, nó dễ trúng hơn nhưng mà cầu nó sẽ chậm hơn. Vậy nếu mà trường hợp mà cầu nó đi qua bên phải của mình thì mình có thay đổi cái cách thủ không, hay là mình thì kỹ thuật á, thì mình sẽ không nói về cái mảng kỹ thuật, tại vì có nhiều bạn cầm vợt nó sai nhưng mà nó sẽ đánh ra được một cái kiểu cái cầu ra nó khác những vận động viên khác, nhưng nó cũng sẽ có cái hay và cái dở. Cái hay đó là cái mình trả cầu nó khác với những người bình thường khác thì cái khó phán đoán hơn, nhưng mà làm như vậy thì cái dễ bị chấn thương. Thì em sẽ thủ sẽ như thế này. Mình hay chọn là mình sẽ đứng mặt vợt nó sẽ thẳng vào người mình, đây như thế này thủ, và cái ngón tay nó sẽ nằm như thế này. Khi cái cầu vào á, thì mình sẽ đẩy, dùng lực đẩy của tay là chính, chứ không có sử dụng cái vai nhiều và cái khuỷu tay. Cái cầu ra nó sẽ liếp xuống như thế này. Cái lợi thế của khi mà mình cầm vợt như thế này á, thì mình sẽ ra được cái mặt vợt bên tay phải và bên tay trái của mình nó đều ra được tốc độ cao. Ví dụ như bên tay trái mình sẽ đánh, mình sẽ đỡ cái cầu như thế này. Cái cầu tầm bên tay trái mình sẽ đánh, mình sẽ mở cái tay vợt ra để đón cái cầu vào, mình sẽ đẩy liếp cái cầu, nó sẽ ra tốc độ cao hơn. Đây là cái lợi thế của các bạn khi mà mình sử dụng cái cách cầm vợt như thế này, đó là mình sẽ ép vào cái cầu khi mà đối phương tấn công. Gặp những đối thủ mà người ta smart tốt á, nếu mà mình cứ bung như thế này, đó là cái bất lợi mình sẽ cố gắng mình đè cái cầu xuống.
Nãy là mình đã thủ bên cái tay thuận của mình đúng không? Đúng rồi. Bây giờ thí dụ cầu nó bay qua bên phải mình như thế này, đúng. thì anh muốn hỏi coi là mình cái tư thế thủ của mình thì mình sẽ sử dụng thế này nó tiện hay là mình sẽ sử dụng thế này nó tiện? Thì cái đây cũng là một cái thắc mắc của rất nhiều bạn, là mình đang phân vân trong cách lựa chọn cái vị trí thủ và cách đứng thủ. Thì mình cũng sẽ chia sẻ các bạn một xíu về cái kinh nghiệm để mình có thể đứng được cái vị trí tốt nhất. Thường á thì khi chúng ta thủ thì chúng ta hay bị cái bộ đơn, đó là nó chi phối, đó là mình sẽ đưa cái chân phải lên trước. Đó, nên khi cái điểm yếu nhất của chúng ta đó là cái bên phải và cái nách, chúng ta đánh vào đây hay bị kẹt nách là đúng rồi. Thì các bạn muốn thủ để có khoan, có diện tích của chúng ta đưa cầu ra đó dễ hơn, thì mình cũng có xem, mình có thấy là các vận động viên Hàn Quốc á, người ta sẽ thủ cái đường thủ cầu người ta rất là rộng, đó là người ta rút cái chân phải về phía sau. Và khi người ta đứng tấn xuống thì góc bên này nó rất là rộng, nó rất thuận lợi cho chúng ta trả cầu ra khi mà vào những cái cầu mạnh và kẹp vào tay, vào chân, vào nách. Thì mình sẽ giới thiệu các bạn là mình theo cái đánh giá của mình đó, thì mình sẽ thủ hoặc vào cái thế này để mình đỡ được hai bên. Đó là bên phải thì mình sẽ thủ như thế này nếu tầm thấp, và mình sẽ tiện như thế này mình sử dụng lên để mình trả cầu tạt nhanh khi mà bên phải trên cao. Dạ đúng. Rồi bây giờ vậy thì còn lúc mà mình đánh bên này thì mình nên đứng ngang hay là mình cũng đứng như vậy để mình thủ bên ngang bên này? Thì khi chúng ta vào trận đấu á, chúng ta bung lên, chúng ta bung cầu lên cho đối phương tấn công, thì mình sẽ cố gắng mình rút chân phải về mình thủ. Và khi này mình góc bên này mình sẽ mở vừa đủ, nó rất là phù hợp, mình đánh được vào bên tay trái, và như thế này mình sẽ đánh bên tay phải trên cao và thủ ở đây. Đúng rồi. Rồi. Chúng ta sẽ tập đỡ cái quả trên cao, đây là cái quả khó nhất. Mạnh lên xíu nữa. Rồi, thì nãy bạn Hòa đã chỉ cho chúng ta là thủ bên tay mặt đúng không? Thủ bên này bên trái, bên phải chúng ta và bên trái chúng ta tầm thấp. Này là cầu này là chúng ta tập là bài tạt nha các bạn nha. Tức là chuyển từ cái việc người ta công thì mình phản tạt lại người ta. Còn cái việc mà thủ mà để cao nữa thì mấy mốt chúng ta sẽ có một bài khác. Còn bây giờ qua cái vấn đề khác là mình cũng muốn hỏi Hòa thêm. Thì bây giờ thí dụ như mình đứng với một người đồng đội thì bây giờ là anh muốn biết rằng là khi mà mình bung cầu lên, cầu nó sẽ thẳng hay cầu nó chéo thì cái vị trí của đồng đội mình đứng như thế nào để nó phù hợp và nó bọc lót cho nhau được. Thì mình chia sẻ một xíu đó là đánh đôi thì tất nhiên là hai người đứng chung với nhau chắc chắn có thể là không cùng trình độ, nó sẽ bị lệch nhau một chút xíu, hoặc là một người sẽ thiên về công và một người thiên về lưới. Chính vì vậy cái vị trí mình đưa cầu nó cũng phù hợp với cái đồng đội của mình. Thường thì cho em hỏi anh Tuấn Anh là anh hay bị vào cái lỗi thủ khi mình sẽ bị hỏng vào những quả cầu nào? Thường thì anh hay bị hỏng là do cái cầu bên này của anh.
Thì giống như là bên phải. đúng rồi. Tức là mình hay bị thủ, mình cứ thủ ở dưới này, mình cứ canh để mình vớt không nhiều khi trái cầu ngang thì mình lại đưa lên không kịp, hoặc là mình cố gắng mình vớt lên này luôn thì cầu nó sẽ bị lỗi. Thì cái trường hợp đó là do mình chưa phán đoán được cái cầu khi mình đưa cao hay đưa thấp. Còn cái câu hỏi là em muốn hỏi đó là mình và đồng đội mình có hay bao giờ mình bị chung một vị trí với nhau, hoặc là cái cầu nào đánh vào mà hai người đều nhường nhau đều không đánh được không? Có, thì cũng có trường hợp là quýnh giữa. Đúng rồi. Giữa thì nó hay bị như vậy. Thường thì mình sẽ giới thiệu các bạn một phần, đó là khi mình đứng vào vị trí như thế nào nó cho nó tốt cho cả hai người đều thủ. Rồi thường thì chúng ta sẽ bị phân vân, đó là vị trí đánh đơn. Khi mà vào đánh đôi đó là chúng ta sẽ lựa chọn, đó là mình sẽ đứng giữa cái ô của chúng ta. Đây là cái vị trí nó hơi thiếu sót, nó sẽ tạo ra rất nhiều khoảng trống. Bởi vì nếu mà chúng ta mọi người mà đứng vào giữa trung tâm của một ô á, thì khi Bảo đứng đây và mình đứng đây, cái điểm trống nó rất là nhiều trong sân, đó là đây là cái cầu mà chúng ta hay bị mắc phải là khi mình bị đánh vào giữa. Nên khi mình sẽ chia sẻ với các bạn một chút xíu là khi chúng ta bung thẳng thì cái người đứng thẳng sẽ đứng sát về cái bờ biên mà chúng ta vừa bung, đó là bên này. Thì cái khoảng cách đứng sát biên này nó sẽ chừa khoảng tầm là 1 mét trong cái khoảng điều tiết của cây vợt. Thì nếu qua khỏi tay vợt thì nó sẽ ra ngoài và chúng ta sẽ đỡ được cái đường cầu. Đây là đường cầu nhanh nhất, thì chúng ta phải cố gắng đứng thẳng và sát biên. Và cái đồng đội của mình đó, thì khi cái cầu mà bạn mình đánh qua bên bung thẳng thì chúng ta sẽ ép theo, chúng ta cùng di chuyển với nhau, đó là ép vào đây. Tại vì khi đường chéo quánh qua kia thì mình sẽ đi qua người, chúng ta sẽ đỡ rất là dễ dàng. Và mình sẽ đứng ở đây, mình sẽ bắt được cái đường cầu giữa, hỗ trợ cho đồng đội đúng không bà nhỉ? Bảo ở đây vâng, chúng ta cùng di chuyển, mình sẽ cùng di chuyển. Khi chúng ta khi mình ra góc đúng, và Bảo sẽ lên, chúng ta sẽ tạo ra một hình tam giác cân, đó là giữa người tấn công và hai người thủ. Thường đường chéo sẽ đứng hơi cao lên một chút xíu, tại vì đường chéo nó dài. Đây, rồi. Và các bạn lưu ý nha, đường thẳng chúng ta sẽ chỉ đỡ một góc thẳng thôi. Những quả cầu ở giữa này chúng ta sẽ nhường cho đồng đội đứng chéo. Chúng ta nhờ anh Tuấn Anh tấn công giùm. Đây là cái lỗi chúng ta hay bị mắc phải, đó là nhường nhau. Thì khi nếu mà Bảo ép sát vào đây, chúng ta thì có cái cầu thủ phải thích ứng. Đó. Biên. Đó. Rồi, cùng thủ giữa. Đúng rồi. Và khi chúng ta di chuyển góc từ bên thẳng qua bên chéo thì nó cũng sẽ thay đổi người thủ. Bảo sẽ chuyển qua đây và mình sẽ đứng bắt đường giữa và đường chéo này. Rồi. Rồi. Bắt đường thẳng nha. Rồi, vừa rồi thì bạn Hòa đã chỉ cho chúng ta cách đứng với người đồng đội chúng ta ở cái vị trí như thế nào. Nếu mà cầu bung thẳng thì cái người mà ở đường thẳng đúng không? Phải lo được cái góc bên ngoài. Còn cái từ bên giữa ra và cho đến đường biên còn lại thì là cái của cái người đồng đội thủ chéo. Tại vì đường chéo của nó sẽ dài hơn thì cái đường cầu chúng ta dễ thủ hơn cái đường thẳng. Thì chúng ta phải tập trung để chúng ta lo đường biên ngoài. Đó thì các bạn đã hiểu rồi. Bây giờ Hòa có chia sẻ gì thêm cho anh em nhỉ? Khi chúng ta là
thực hành và chúng ta làm nhuyễn những cái động tác vừa rồi, thì cái vấn đề chúng ta đó là mình làm thế nào để hình thành được một lối đánh phù hợp với cái kỹ thuật mình áp dụng. Thì mình cũng chia sẻ thêm đó là mình sẽ đánh cái kiểu đó là phản công, từ phòng ngự qua tấn công. Thì mình cũng sẽ giúp các bạn một ít, đó là cách di chuyển khi mà từ phòng thủ thấy chúng ta sẽ chuyển tấn công như thế nào, và chúng ta sẽ hình dung cho nó dễ. Giờ chúng ta làm cái bài tập đó các bạn ha. Chúng ta sẽ hình thành ra một cái kiểu đánh đó là phản công. Thì bây giờ một cái bài đánh để chúng ta hình dung được những động tác chúng ta vừa tập luyện xong á, thì giờ mình sẽ đưa vào cho các bạn để tham khảo một xíu. Là khi đường thẳng bảo đỡ quả cầu tấn công, chúng ta muốn kìm lại lực tấn công của đối phương á, chúng ta sẽ sử dụng cú tạp. Và thường thường chúng ta hay bị mắc lỗi đó là để đối phương gài cầu lại như thế này, và chúng ta sẽ bung lên lần hai và chúng ta lại tiếp tục bị ép tiếp. Thì bây giờ chúng ta muốn chống những cái cú ép như thế, thì khi mà đối phương tấn công vào người mình, chúng ta sẽ tạp cái cầu vào, chúng ta sẽ lên lưới để mình bắt cái cầu lưới lại mà mình giành quyền chủ động trước. Và khi đó đồng đội mình đứng bên còn lại sẽ chuyển về vị trí tấn công. Và chúng ta nhờ bạn Bảo và anh Tuấn Anh thực hiện dùm hình dung. Rồi mình lên trước thì mình bắt được cái cầu đó. Thì bây giờ nếu mà em gài lưới á, thì Bảo lên sớm có quyền chụp hoặc là chặn lưới thoải mái. Rồi ok. Rồi. Vừa rồi thì bạn Hòa đã hướng dẫn chúng ta về cách thủ cầu phản tạc nha các bạn. Trong cầu lông khi đối phương tấn công chúng ta thì chúng ta phải giành bị động, thì chúng ta phải giành lại cái quyền chủ động để chúng ta tấn công đối phương nó sẽ ok, hiệu quả hơn. Chứ chúng ta nếu bị động thì chúng ta sẽ dễ rất bị chết đường cầu. Đó thì những cái kiến thức như vậy thì hy vọng là giúp được cho các bạn rất là nhiều. Không biết là bạn Hòa chúng ta còn chia sẻ gì thêm cho anh em cái cách tập luyện hay là như thế nào đó để nó hiệu quả hơn không? Thì thường á chúng ta tập luyện đó là đang sử dụng là cái cầu, chúng ta tập luyện đó là sử dụng cầu dây rất là nhiều, cầu phát rất là nhiều. Nên khi chúng ta vào trận đấu chúng ta sẽ tưởng tượng ra và hình dung ra cái cầu nó không được như tuyệt đối khi chúng ta tập. Đó là cái điểm khác nhau giữa chúng ta thi đấu và chúng ta tập luyện. Có nhiều bạn tập luyện rất là tốt nhưng mà cái thực hành nó lại rất ít. Thì mình chia sẻ thêm đó là các bạn cứ mạnh dạn đăng ký những cái giải chúng ta đánh thử. Chúng ta đánh để chúng ta biết được cái lỗi chúng ta thua và chúng ta sẽ tập luyện, khi đó cái hiệu quả cái công việc chúng ta làm nó tốt hơn. Ok, tức là nói như bạn Hòa nói là chúng ta đánh cầu thì chúng ta phải thực hành, thực tiễn nhiều, va chạm nhiều và chúng ta phải tư duy. Nó đánh cầu là phải tư duy nhé các bạn. Nhiều khi các bạn tập một cách vô thức, các bạn vô cái tập thầy thì cứ tập như vậy nhưng các bạn không có hình dung được cái thực tiễn nó như thế nào. Thì mục đích chúng ta là đây chia sẻ là những kiến thức rất là thực tiễn, những kiến thức mà bạn Hòa trải nghiệm trong thi đấu rất là nhiều, và hôm nay bạn Hòa chia sẻ điều đó rất là tuyệt vời. Rồi xin chào các bạn và hẹn gặp lại ở cái phần tiếp theo nhé. Ok. Mình và bạn Hòa đã chia sẻ cho các bạn vấn đề phản tạc trong đánh đôi rồi đúng không? Bây giờ mình xin tóm ngược lại một cách nhanh để cho các bạn dễ hiểu hơn, nhiều khi các bạn chưa nắm lắm nha. Thứ nhất là cái vấn đề về cầm vợt thì bạn Hòa cũng nói rồi đó. Bạn Hòa nói chung cầm vợt là mỗi người có cách khác nhau, nhưng mà riêng bạn Hòa thì bạn cầm nó bình thường chúng ta tì lên cái chỗ giữa này đúng không, để chúng ta tạc. Thì bây giờ bạn cầm xích ra một tí xíu và cầm tì nắm như thế này nó thoải mái đấy các bạn nha. Đó, mình cầm tì ra ngoài tí xíu như vậy để khi bạn ấy bạn tạc như thế này này là cái mặt vợt á nó hơi úp tí xíu chứ không có ngang, là để cho cái cầu nó sẽ bay nhanh hơn và nói chung là nó sẽ xuống hơn
là so với việc chúng ta tì ngang như thế này. Đó, ý bạn Hòa là như vậy. Đó là cách của bạn Hòa, mỗi người có một cách khác nhau. Rồi cái yếu tố thứ hai là vấn đề về cái việc mà khi chúng ta thủ bị đánh cầu qua bên phải, thì mình cũng nói rồi, nãy mình cũng hỏi bạn Hòa rồi, thì bây giờ bên phải này thì chúng ta sẽ lùi cái chân lại, tại vì bạn Hòa bạn quýnh theo kiểu là vết trái như thế này luôn, để một tư thế để quýnh, chứ không phải là dùng cái tay mặt chúng ta quýnh. Thì nói chung là bạn nào mà thủ được tay mặt và thủ được bên này thì là một kiểu khác nữa, là các bạn đó các bạn có thể phán đoán được rồi. Còn ví dụ như bạn Hòa thì bạn quýnh theo kiểu bên này luôn là để cho tiện, thứ nhất là chúng ta sử dụng được ở trên này và sử dụng được ở dưới này và sử dụng bên này cùng một động tác, và chân phải chúng ta phải lùi lại để chúng ta đón cầu, là yếu tố thứ hai. Cái vấn đề thủ đó thì nó không phải người nào cũng giống như người nào chứ các bạn, mỗi người thì cũng có cái kiểu thủ riêng của họ. Còn cái này là mình chỉ hỏi những vấn đề là bạn Hòa bạn có những kinh nghiệm gì, và cái cách bạn ấy quýnh thì mình học hỏi của mỗi người một chút nha các bạn, không ai là sai cả đâu. Rồi cái vấn đề thứ ba, vấn đề về đồng đội, thì như mình cũng làm clip với bạn Hòa để các bạn thấy rồi đó. Khi đập thẳng thì cái người đồng đội là chúng ta phải khi đập thẳng thì cái bên phải chúng ta, ví dụ như bên này là đập thẳng thì mình phải lo cái góc bên này, tập trung lo cái góc bên này để cho đồng đội chúng ta lo cái góc bên ở giữa, các bạn hiểu không? Và ngược lại, nếu mà trường hợp chúng ta đứng bên trái và nếu mà bên kia nó đập thì chúng ta phải lo ngoài biên và để lại ở bên phải cho cái bạn ở giữa, và bạn ấy lấn vô giữa để các bạn lót cho chúng ta không giành. Tại vì đường chéo lúc nào cũng xa hơn là cái đường dọc đập cầu lúc nào cũng mạnh hơn, và đa phần là người ta sẽ đập thẳng. Tại vì đập thẳng nó sẽ nhanh mạnh và khiến cho cái người đối phương nó dễ chết hơn là đập chéo các bạn. Đập chéo thì đường cầu dài hơn nè, rồi đập nó qua lưới thì nó sẽ cao, nên là người ta đứng rất cao để người ta bạc lại, nên thường ít khi ai mà đập chéo lắm. Đập chéo là khi nào mà người nào mà nhà tốt lắm thì người ta đập biên xa thì nó sẽ ok. Đó là cái yếu tố thứ ba rồi đúng không các bạn. Giờ yếu tố thứ tư trong đánh đôi là cái vấn đề là khi chúng ta phản tạc được đối phương, là khi chúng ta phản rồi thì chúng ta sẽ nhìn cầu, chứ không phải cái cầu nào các bạn phản là các bạn cũng lên nhé. Các bạn phản được thì các bạn mới lên, các bạn không phản được thì các bạn phải xem lại đường cầu chúng ta là nó phản cao hay nó thấp. Chứ nếu mà phản cao ra một cái thì người ta quýnh lại nữa là mình lên lưới là mình vô mặt mình liền. Nên là khi chúng ta phản tạc mà chúng ta tạc được rồi ấy thì chúng ta leo lên lưới, chúng ta lên lưới là nhấp lên, ví dụ lên từ từ để chúng ta nhìn coi đường cầu nó như thế nào để chúng ta dí người ta, hoặc là nếu mà có thời cơ ép được người ta rồi thì lên thẳng lưới luôn. Đó, đấy, những cái yếu tố đó là vấn đề tư duy. Khi chúng ta quýnh một đường cầu thì chúng ta phải chú ý đường cầu thứ hai, chứ không phải là quýnh một cách xong cái đứng nhìn chờ ta quýnh xong rồi mình mới biết là cầu đi đâu về đâu là chết. Quýnh và để cho đối phương người ta nhiều đường cầu người ta quýnh á, là mình sẽ chết. Tức là làm sao mà mình phải đưa người ta vào khó, người ta chỉ quýnh được 1 đến 2 đường cầu thôi, người ta không thể nào mà ta ví dụ như phản tạc như vậy thì không thể nào ông bung ra sau nổi được hết. Nếu mà bị ép vô người rồi là thường người ta sẽ ngắt cầu, chặn lưới, thì đó thì mình sẽ bắt ở trên. Đó, tức là mình quýnh xong một đường cầu, mục đích của mình là tư duy mà. Đó, mình hướng dẫn cho các bạn như vậy để các bạn có thể nào các bạn tư duy nhiều hơn và các bạn sẽ chỉnh cái đường cầu chúng ta, và chúng ta quýnh thông minh hơn và chúng ta sẽ tiến bộ hơn. Các bạn thấy nhiều người ta quýnh cầu, người ta thực tế là cầm kỹ thuật thì nhiều khi người ta sai hết trơn, nhưng mà cái tư duy của người ta, hoặc là mấy ông già các bạn thấy đánh người ta ăn người ta rất khó, tại vì người ta tư duy, người ta quýnh khó cầu, khiến cho mình nhiều khi mình đập không chết nổi, mình cứ chạy theo đường cầu người ta. Đó là do vấn đề như vậy, chứ không phải khỏe đập mạnh là ăn nha các bạn. Thế giới cũng vậy các bạn nhìn. Chúng ta cùng coi lại một clip cũ đây. Rồi chúc các bạn là chúng ta thực hiện và thành công nha. Chúng ta sẽ kiếm người bạn chúng ta để tập luyện. Và bên cạnh đó thì kỳ này mình cũng sẽ tặng các bạn 5 cái áo VNB tiếp nhé. Tại vì bây giờ comment cũng nhiều mà nhiều bạn không trúng thì cũng buồn, nên mình sẽ random 5 cái áo VNB tiếp. Rồi
trúng bạn nào thì các bạn random ở dưới comment YouTube đấy, các bạn hãy cứ comment dưới YouTube đi, bên mình sẽ random và mình sẽ lựa ra 5 người nhé. Rồi các bạn thấy hay, thấy ok thì các bạn hãy ủng hộ mình và hãy cái sub và bấm cái chuông kế bên đấy, cái chuông kế bên cái subscribe á, để khi nào mình có clip mới thì nó sẽ thông báo cho các bạn trên điện thoại ấy, thì các bạn vô coi. Thì mình làm là chủ yếu là tâm huyết thôi, mong các bạn ủng hộ và mình sẽ làm clip tiếp theo sau nhé. Rồi, cảm ơn bạn.